Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chàng trai đâu có ngờ nạn nhân trong câu chuyện phức tạp này lại chính là anh chứ không phải ai khác. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Câu chuyện đáng lòng của nam thanh niên làm nghề cầm đồ đang gây xôn xao trên mạng xã hội. Người ta nói người yêu cũ là điều hãm nhất nên tránh. Nhưng vì một phút mềm lòng, chàng trai dưới đây đã rơi vào cái bẫy của người cũ và bạn trai mới của cô ta. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chẳng là mình làm quán cầm đồ, sáng hôm qua có thanh niên đến quán mình cắm con MacBook. Nói thật thì mình cũng không biết xe máy móc, nhưng vì cơ bản thằng em bảo máy chạy cũng mượt, loa lủng ổn áp, lại còn có thương hiệu nên thôi mình bảo thằng em cứ đưa cho khách 5 triệu, bắt viết giấy với photo giấy tờ đầy đủ. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tối qua mình về quán, đem cái máy ra test thử xem như nào thì tự nhiên mò được một cái ảnh cực kỳ đặc biệt trong máy của khách tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Vâng, đó là ảnh của người yêu cũ tôi các bạn à. Mặc dù cô ấy đã béo lên khá nhiều so với cái thời bọn tôi yêu nhau nhưng tôi vẫn nhận ra giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngồi suy nghĩ một lúc rồi quyết định bốc máy gọi điện cho người yêu cũ, bảo là có khách cắm máy tính ở quán anh, nhưng trong máy lại có ảnh của em. Vòng vo một hồi thì hóa ra đấy là máy tính của người yêu cũ mình thật. Chàng trai phát hiện điều bất thường liên quan đến bản thân trong máy của khách cô ấy cho người yêu mới mượn để làm đồ án tốt nghiệp đại học. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhưng chắc do thanh niên ăn chơi quá nên mới lừa mượn máy người yêu rồi đem đi cắm ở chỗ tôi các ông à. Mình vốn tính thì nặng tình, với lại cũng thương người, nghĩ mà cứ thấy người yêu cũ tội nên mới bảo cô ấy chạy qua chỗ mình đem máy về. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Còn thằng người yêu của cô ấy thì bọn tôi sẽ tự tìm cách xử lý. Nhà người cũ ở Cầu Giấy, quán tôi thì ở tận bên Gia Lâm. Cô ấy đi hơn 20 cây số sang quán lấy máy về. Cảm ơn tôi rối rít đã vì giúp cô ấy nhìn ra được bộ mặt đểu dạ của thằng người yêu hiện tại. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Ban nãy, ngồi chán quá, mở máy ra gọi điện cho thanh niên cắm máy tính kia thì thấy thuê bao. Trong tâm trí bắt đầu nảy sinh chút cảm giác lừa lọc trong câu chuyện này. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mình mò vào Facebook của người yêu cũ thì thấy cô ấy đã block mình. Mình mượn máy thằng đàn em vào thì thấy người yêu cũ của tôi vừa đăng ảnh đang đi du lịch với thằng người yêu mà hôm qua cắm máy tính ở quán tôi. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hóa ra tôi mới chính là người bị lừa các ông à. Giờ chẳng lẽ cầm giấy tờ ghi nợ đến thẳng nhà người yêu cũ của tôi để đòi. Thực sự cay cú, biết đòi thế nào đây. Dân mạng thi nhau bình luận phía dưới câu chuyện éo le này. Nhiều bình luận cho rằng cứ dính lấy chuyện tình cảm là ai cũng dễ lầm lẫn. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Tưởng người cũ đáng thương nhưng ai ngờ nó còn cao tay đến nước này. Vừa được đi du lịch vừa lấy lại được LAP mà không phải trả tiền cầm đồ. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thực sự cú lừa quá sâu. Một dân mạng cảm thán. Trong khi đó, không ít người nghi ngờ về độ xác thực của câu chuyện. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dù sao qua tình huống này, nhiều chàng trai, cô gái cũng tỏ ý sẽ cẩn thận hơn với người yêu cũ và với trái tim của chính mình. Theo Duy Nam, Thế giới trẻ, bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel.